Hơn nửa đêm, một ông già và một đứa trẻ đang chơi. Họ đi chơi cả đêm, không bao giờ dừng lại. Khi chúng tôi nhận được báo cáo và đến hiện trường, cô bé trên xích đu đã chết. Nhưng ông già vẫn đặt cô bé lên xích đu hết lần này đến lần khác. Hết lần này đến lần khác. Cô bé vẫn đu đưa trên xích đu. Sau đó bà lặng lẽ đẩy mạnh sau lưng. Nhưng giữa hai người không có bất kỳ trao đổi nào. Chỉ nghe thấy tiếng xích đu phát ra tiếng động cơ học. Hình ảnh rất ấm áp. Nó trở nên rất kỳ lạ. Tình hình có vẻ không ổn. Tôi bước nhanh qua, nắm lấy bàn tay hơi lạnh của ông già. Các đồng nghiệp khác nhân cơ hội dừng xích đu. Lúc này mới nhìn rõ khuôn mặt của cô bé. Sắc mặt trắng bệch, mặt mèo mó, giống như bị sốc rất lớn. Bé gái cứng chân tay, không còn thở. Thực ra, bên cạnh lão nhân có loại không nói ra được cổ quái, như vừa mới thức dậy từ giấc ngủ, bắt đầu chửi thề muốn chinh phục sự kiểm soát của tôi. Các người làm gì vậy? Sao không để cháu gái tôi chơi xích đu? Lát nữa lại nói chuyện với chính mình. Chúa ơi, vừa sáng lên rồi. Sao đột nhiên lại tối rồi? Tôi không chỉ thắc mắc, bây giờ là 12 giờ đêm, vừa rồi làm sao có thể sáng sủa được. Hắn nhìn thấy cô bé trên mặt đất bất động, bối rối chạy qua, ôm xác hét lên Đình Đình. Con ngủ rồi à? Đình Đình, mau tỉnh dậy đi. Đừng dọa bà. Thấy bé gái không có phản ứng. Khóc vì cháu gái tôi. Ta sẽ nói gì với bố con? Tôi và đồng nghiệp bí mật liên lạc với nhau. Người này hình như là bà của cô bé. Vụ án này quá nhiều nghi hoặc. Vì vậy, trước tiên hãy đưa bà ta trở lại đồn cảnh sát để điều tra. Danh tính nạn nhân đã được xác nhận. Đây là Lý Uyển Đình, 10 tuổi. Nguyên nhân cụ thể của cái chết vẫn đang được xác nhận thêm bởi pháp y. Tôi yêu cầu người già kể chi tiết chuyện gì đã xảy ra. Tối nay tôi đưa cháu gái chúng tôi đến đây chơi. Vừa chơi một lát là các người đến đây rồi. Sao cháu gái tôi lại đột nhiên biến mất? Nói đến đây, bà ấy có vẻ rất buồn, để lại 2 dòng nước mắt. Tôi quan sát từng cử động của bà ta, không giống như nói dối, nhưng bà ấy nói chơi một chút, chơi gần 6 tiếng. Tôi suy nghĩ, người già trước mắt rất có thể tinh thần không bình thường lắm. Bà có biết không, cháu gái của bà đã dành gần 6 tiếng đồng hồ để chơi xích đu. Anh đang nói gì vậy? Chúng tôi rõ ràng mới chơi được nửa tiếng. Lúc này trong đầu tôi xuất hiện một phỏng đoán táo bạo. Người già này có thể bị mất trí nhớ, bà quên thời gian. Vì vậy, quyết tâm lặp đi lặp lại trên xích đu, cho đến khi cháu gái phát hiện có gì đó. Muốn bà dừng lại, bà nội không có phản ứng gì. Cô ấy sợ chết khiếp trên xích đu. Theo thông tin của người cung cấp, anh ấy ăn xong lúc 6 giờ tối hôm đó, xuống lầu đi dạo, nhìn thấy người già và cô gái trên xích đu. Nghe thấy cô gái cười rất vui, nghĩa là lúc đó cô gái vẫn chưa chết. Lúc về đã là 7 giờ tối rồi. Phát hiện họ vẫn đang chơi, cũng không để ý. Cho đến 12 giờ đêm, xuống lầu mua một gói thuốc lá, thấy hai người vẫn đang đu dây. Lúc này đêm khuya yên tĩnh, không còn tiếng cười. Hình ảnh này bắt đầu trở nên đáng sợ. Hắn hoàn toàn không chịu nổi chọn báo cảnh sát. Lúc này, bố của Lý Uyển Đình, Lý Quốc Phú, cũng đến đồn cảnh sát. Không đợi nhưng tôi hỏi, hắn đưa ra một giấy chứng nhận bệnh tâm thần. Hiển thị ở trên, bà nội của Lâm Uyển Đình, Chu Mai, bị mất trí nhớ nghỉ ngơi. Đúng như tôi đoán, khả năng cao là một tai nạn. Lý Quốc Phú nói con gái anh bị bệnh tim bẩm sinh, không chịu được quá nhiều kích thích. Nhưng khi tôi hỏi, mẹ và con gái anh không về nhà vào nửa đêm, anh cũng không đi tìm. Hắn nói buổi tối cùng bạn bè đi uống rượu rồi. Đều trách tôi uống rượu, nói rồi tự tát vào mặt mình 2 cái, có vẻ mặt thất vọng. Tôi đã ngửi thấy mùi rượu trên người anh ta. Ngày hôm sau báo cáo sự việc của giám định viên y tế được đưa ra. Báo cáo cho thấy, nguyên nhân cái chết của Lý Uyển Đình là do quá sợ hãi, gây ngừng tim. Suy luận cuối cùng nhất trí, thật là một tai nạn đáng tiếc. Tôi liền cảm thán một câu thật là tội ác. Đáng sợ không khó chịu lắm. Pháp y lão Ngô lại không đồng ý nói, khó hay không khó chịu thì không nhất định đâu. Tôi hỏi anh ta nghĩa là gì, hắn thở dài. Sau đó nói rằng cô bé này có khuôn mặt vàng và cơ bắp gầy, tóc khô. Đây là do suy dinh dưỡng lâu dài. Nếu gia đình yêu cô ấy, làm sao có thể bị suy dinh dưỡng khi còn nhỏ. Ngoài ra còn có một nơi khác. Theo kiểm tra của tôi, thời gian chết của cô gái từ 5 giờ đến 7 giờ chiều hôm qua. Cô nói người báo cáo vào khoảng 6 giờ tối. Lần đầu tiên gặp hai cháu gái này, nhưng từ 5 giờ đến 6 giờ, thời gian 1 giờ này, động thái của hai người này chúng tôi không rõ. Ý anh là cô gái có thể đã chết. Khoảng thời gian từ 5 giờ đến 6 giờ, công viên không phải là hiện trường vụ án đầu tiên. Hắn là sau khi chết được chuyển đến đây, lão Ngô gật đầu. Nhưng tôi không nghĩ nhiều đã phủ nhận quan điểm của lão Ngô. Anh phân tích có lý, nhưng có một điều tôi không nói với anh. Người báo án đã nói vào khoảng 6 giờ. Nghe thấy cô bé cười rất vui. Điều này cho thấy cô bé vẫn còn sống khi đến xích đu.
Lão Ngô Tử giám đốc bất đắc dĩ cười nói là tôi nghĩ nhiều rồi. Nhưng bởi vì bản thân vụ án này rất kỳ lạ, cho nên tôi lại đến nơi xảy ra chuyện, ghé thăm cư dân gần đó, hy vọng tìm thêm nhân chứng. Đây là một khu phố cũ, hầu hết những người sống là người già. Nhìn thấy một ngôi nhà có cửa sổ hướng ra xích đu, tôi đi lên gõ cửa. Mở cửa là một ông già, sống với cháu trai của ông ấy. Xin lỗi. Từ 5 đến 7 giờ chiều ngày mồng 7 tháng 9, có thấy ai dưới lầu đu không? Cũng sốt ruột vẫy tay, nghĩa là không thấy. Tôi hơi thất vọng, đang chuẩn bị rời đi, cháu trai ông đột nhiên giơ tay lên, nói to với tôi rằng chú cảnh sát. Sao anh không hỏi tôi? Tôi thấy rồi. Tôi còn quay video nữa. Tôi xoay người một lúc, gấp gáp bảo anh ta mang đến xem. Thời gian quay video là 6:02 chiều, chỉ 30 giây thôi. Mở ra xem, trong ảnh là Lý Uyển Đình và ba của cô ấy. Hai người chơi rất vui vẻ, mặc dù cách nhau có chút khoảng cách nhưng vẫn có thể mơ hồ nghe thấy Lý Uyển Đình tiếng cười. Điều này đủ để chứng tỏ Lý Uyển Đình đã chớt trên xích đu. Đó là một tai nạn. Kết hợp xong video quay lại đồn cảnh sát. Tôi đặt nó lên màn hình lớn rồi xem lại. Trong video xích đu lắc quá nhanh, không nhìn rõ mặt của Lý Uyển Đình, chỉ có hình ảnh rất mơ hồ và tiếng cười trong trẻo của con bé. Tôi đưa video cho đồng nghiệp ở bộ phận kỹ thuật, bảo anh ấy khôi phục lại. Kết quả sau khi có thể xử lý, làm chúng tôi đổ mồ hôi lạnh. Sau khi video được khôi phục, khuôn mặt của Lý Uyển Đình trở nên rõ ràng hơn, nhưng cũng đáng sợ hơn. Giống như đêm chúng tôi phát hiện ra. Mở miệng ra, mở mắt ra, mặt mèo mó, sắc mặt trắng bệch, rõ ràng là một người chết. Đáng sợ hơn là hình ảnh không ngừng phát, thi thể của Lý Uyển Đình ở trên xích đu giống như bị kích hoạt, phát ra tiếng cười thấu đáo, khiến người ta sợ hãi. Tại sao người chết lại cười? Phải có vấn đề ở đâu đó. Đột nhiên đầu óc tôi nổ tung, không biết vấn đề nằm ở đâu. Tiếng cười trong video xuất hiện không đúng chỗ. Trẻ em chơi xích đu ở trường mẫu giáo, tất cả đều có một đặc điểm chung, chỉ có ở đoạn mà đẩy lên sẽ phát ra tiếng la hét hoặc tiếng cười lớn. Quay lại trên xích đu, đoạn đó sẽ không phát ra âm thanh như vậy. Chỉ có một lời giải thích, âm thanh trong video là giả. Ba của Lý Uyển Đình đang nói dối. Trước khi nghỉ hưu, đặt nó vào điện thoại. Video cháu gái cũ chơi xích đu. Khi có nhân chứng đi qua, nghe thấy tiếng cười sẽ nhầm tưởng rằng Lý Uyển Đình vẫn còn sống. Khi chúng tôi hỏi nhân chứng, họ tự nhiên sẽ cho cô gái trên xích đu vẫn còn sống, gây hiểu lầm cho cảnh sát. Người già này nhìn vụng về, tâm trí thật tinh tế, hoàn toàn không giống một người bị mất trí nhớ. Chỉ là tại sao bà ta lại làm thế? Trong đầu tôi lập tức hiện ra một người, đó chính là con trai bà ta, Lý Quốc Phú. Tôi đến với kiểm toán viên, lại hỏi bà nội của Lý Uyển Đình là Chu Mai. Cháu gái bà không phải bà hại, sao bà lại nói dối? Vẻ mặt bà ta thay đổi khi nhìn thấy, trông rất khó chịu, cả người không ngừng run rẩy. Thay người nhận tội cũng phải chịu trách nhiệm hình sự. Tôi khuyên bà nên nói sớm, đừng tự đặt mình vào. Nước mắt bà ấy nhanh chóng chảy xuống, khóc không thành tiếng, tuyến phòng thủ tâm lý sắp sụp đổ. Vì vậy, tôi nhanh chóng hỏi bà ta rằng bà đang giúp ai để nhận tội. Bà ấy rất xúc động, thút thít một lúc, nhưng lại khôi phục vẻ mặt lạnh lùng. Chính tôi đã sờ soát rất chót cháu gái tôi. Tôi không đổ lỗi cho ai cả. Mặc dù vẫn không thừa nhận, nhưng phản ứng của bà ta đã nói lên tất cả. Lần này, các đồng nghiệp khác trong nhóm lại có phát hiện mới. Khoảng 5:20 chiều ngày xảy ra vụ án, tài khoản của Lý Quốc Phú từng nhận được một khoản tiền, chuyển khoản 100.000 nhân dân tệ. Thời gian chốt của Lâm Uyển Đình hiện đã được xác định, từ 5 giờ đến 6 giờ chiều ngày hôm đó. Vậy thì việc chuyển tiền này rất đáng ngờ. Vậy, tôi và đồng nghiệp của hàng kiến tổ lái xe đến Lý Quốc Phú. Nhà, này, đồng chí cảnh sát, sao các anh lại ở đây? Khi nào thì mẹ tôi thả ra? Chắc bà ấy sẽ không vào tù. Anh tự lo tay mình trước đi. Khoảng thời gian từ 5 giờ đến 6 giờ tối xảy ra vụ án. Anh ở đâu? Tôi ở nhà. Các người không nghi ngờ tôi giết con gái mình chứ? Ai có thể làm chứng cho anh? Vợ tôi và mẹ tôi có thể làm chứng cho tôi. Lúc đó tôi và vợ đang nói chuyện ở nhà. Làm sao có thể? Làm sao tôi có thể giết con gái mình? Trông tôi có giống một con chó không? Chuyện gì xảy ra với vụ chuyển khoản 100.000 đó? Vợ chồng Lý sau khi nghe những lời này mặt lập tức trắng bệch, trán rõ ràng toát ra từng lớp mồ hôi lạnh. Vợ tôi và tôi đang ly hôn. 100.000 đó là tiền cấp dưỡng của anh ta cho con gái. Tại sao vợ anh không muốn nuôi? Còn có thể tại sao người phụ nữ đó lại có người bên ngoài? Đây chỉ là những lời của hắn. Tính xác thực cũng dẫn đến điều tra thêm. Tôi đã đi vòng quanh nhà anh ta. Đó là một ngôi nhà cũ với 2 phòng ngủ. Bên trong là phòng của Lý Quốc Phú, bên ngoài là phòng của mẹ hắn, Chu Mai. Con gái anh sống ở đâu? Sống với bà nội. Nhưng khi tôi bước vào phòng bà, nhưng không thấy bất kỳ đồ vật nào thuộc về Lý Uyển Đình. Sống với ai? Lý Quốc Phú ánh mắt né tránh, không dám nhìn thẳng vào mặt tôi. Hắn xoa tay, chỉ vào một góc phòng khách, rồi cúi đầu xuống. Tôi đi qua, có một chiếc giường gấp và một cái bàn nhỏ cỡ tủ đầu giường. Trên bàn đặt một đĩa sách giáo khoa gọn gàng.
Có một cái móc trên tường, trên đó treo một cái túi sách nhỏ cũ kỹ. Lý Uyển Đình không có phòng riêng, đây là phòng của con bé. Trong cặp sách nhỏ có một ít xoài thối giữa và ngăn kéo ở giữa bàn nhỏ. Bên trong có một quyển nhật ký. Tôi mở ra đọc, bởi vì bên trong rất có thể có bằng chứng quan trọng. Ngày mùng 6 tháng 9, bạn cùng bàn của tôi Hà Tử Hào thật đáng ghét. Hôm nay anh ấy mang theo một củ xoài rất lớn, nó to bằng nửa khuôn mặt của tôi. Nhưng anh ta cắn một miếng và nói rằng xoài này là xấu, sẵn sàng vứt đi. Nhưng tôi chưa bao giờ ăn xoài từ khi còn nhỏ. Tôi cầm lấy và cắn một miếng, mềm mại. Hóa ra xoài là hương vị này, thật ngọt ngào. Mẹ nói ngày mai sẽ đến thăm tôi. Đến lúc đó tôi bảo mẹ mua xoài cho tôi. Tôi xem toàn bộ sổ ghi chép này lâu rồi không thể bình tĩnh đặt nó vào túi của mình như một vật chứng. Lý Quốc Phú này rất khả nghi, nhưng bây giờ không có bằng chứng thực chất nào chống lại anh ta. Nếu con bé chốt ở nhà, vậy chìa khóa để giải quyết vụ án đó là tìm ra nguyên nhân thực sự khiến anh ta sợ hãi. Theo lời khai của Lý Quốc Phú, mẹ của Lý Uyển Đình cũng có mặt ở đó đêm đó. Mấy ngày sau khi con gái cô ta chết, chưa thấy cô ta xuất hiện. Phải có gì đó kỳ lạ ở đây. Rời khỏi nhà Lý Quốc Phú, chúng tôi trực tiếp đến chỗ mẹ của Lý Uyển Đình. Đáng ngạc nhiên là mẹ con bé sống trong một khu phố cao cấp trong quận. Chào cảnh sát, tôi tên là Trương Tuệ, là mẹ của Lý Uyển Đình. Lúc này trong phòng đột nhiên xuất hiện cậu bé khoảng 10 tuổi. Dì, con làm xong bài tập rồi, đưa con đến sân chơi. Tử Hào, tự đi chơi trước đi, dì sẽ đến ngay. Cậu ta họ gì? Cậu ta tên là gì? Hà Tử Hào, đây không phải là trong nhật ký của Lý Uyển Đình sao? Cậu bé được nhắc đến. Một linh cảm xấu bắt đầu bao phủ tôi. Con gái cô chớt rồi, tại sao không đi xem? Mọi người chớt hết rồi, xem thì có ích gì? Từ 5 đến 6 giờ chiều ngày xảy ra vụ án. Cô ở đâu? Hôm đó tôi ở nhà Lý Quốc Phú, đàm phán chuyện ly hôn với anh ta. Tôi nói với anh ta muốn ly hôn, hắn không đồng ý. Nói với anh ta tôi có thể ra khỏi nhà và đưa thêm 100.000 nữa, là tiền cấp dưỡng con gái tôi. Con gái cho hắn, hắn nói bây giờ hỏi hắn thì hắn đồng ý. Tôi đã chuyển cho anh ta 100.000. Lý do tôi không muốn có con gái. Có lẽ bây giờ anh ấy đã có một ngôi nhà mới và cô con gái này đã trở thành gánh nặng cho anh ta. Hắn định chia tay con bé mãi mãi. Sau đó thì sao? Anh ta là một tên vô lại. Sau khi nhận được tiền lại đổi ý, nói tôi cho quá ít, muốn 200.000. Đương nhiên tôi không đồng ý. Hắn chính là tiểu nhân như vậy. Tôi nhớ đã bỏ đi. Cô đi lúc mấy giờ? Khoảng 5 giờ rưỡi. Lý Uyển Đình đã ở đâu khi cô rời đi? Nó đang làm bài tập ở phòng khách. Nếu như Trương Tuệ nói, thời gian chót của Lý Uyển Đình có thể xác định trong vòng 30 phút từ 5:30 đến 6:00. Vậy cô có biết Lý Uyển Đình chớt như thế nào không? Con gái tôi không ở đây. Bị bà nó làm chớt sao? Cô ta hỏi rất không tự tin, thậm chí một chút tội lỗi. Tôi không nói gì cả, đứng dậy bỏ đi. Trên đường về, đồng nghiệp nói với tôi, vừa rồi bác Lý đã chuyển lại 100.000 đồng đó. Tôi nhìn vào thời gian chuyển tiền, đúng lúc là tôi đang hỏi Trương Tuệ thời điểm quan trọng về cái chết của Lý Uyển Đình. Tôi quay lại kiểm tra một chút, vừa rồi ở nhà Trương Tuệ, cậu bé tên là Hà Tử Hào. Quả nhiên nó là bạn cùng bàn của Lý Uyển Đình. Nhìn nhật ký trước mắt, tôi chỉ cảm thấy hỗn hợp. Đột nhiên, một cuốn nhật ký bên trong đã thu hút sự chú ý của tôi. Lâm Uyển Đình viết trong nhật ký buổi sáng xảy ra vụ án. Mẹ con bé thường đưa nó đi chơi xích đu trong công viên. Đã quay rất nhiều video cho con bé. Đầu tôi như bị điện giật. Hình như tôi đã bỏ lỡ một chi tiết rất quan trọng. Ba của Lâm Uyển Đình hay để cô ta ngủ trên giường gấp trong phòng khách, chứ không để cháu gái mình ở chung phòng với cô ta. Nếu như làm sao có thể dẫn đi đu dây? Không hợp lý. Vậy video đu dây trong điện thoại di động của bà Lý Uyển Đình lại đến từ đâu? Câu trả lời chỉ có một, đó là mẹ của Lý Uyển Đình. Là cô ta đem video trong điện thoại của mình đặt vào điện thoại của bà Lý Uyển Đình. Lúc này tôi nhận thấy một chuyện. Thực tế, bà dùng điện thoại thông minh cũ 10 năm trước. Vào thời điểm đó, điểm ảnh điện thoại di động thường không cao. Làm sao có thể quay video HD như vậy không? Vậy, mẹ của Lý Uyển Đình rõ ràng đã tham gia vào vụ này. Một thế giới mà cô ta không chỉ biết sự thật, thậm chí có thể là thủ phạm thực sự gây ra cái chết của Lý Uyển Đình. Ngày hôm sau, tôi có nhiều cảm xúc lẫn lộn. Quyết định đi tìm mẹ của Lý Uyển Đình, Trương Tuệ. Gặp lại cô ta, trên mặt cô ta rõ ràng là có chút thiếu kiên nhẫn. Đồng chí cảnh sát, tôi đã nói tất cả những gì tôi nên nói ngày hôm qua. Cô biết không, Lý Uyển Đình là một gánh nặng cho tất cả các người. Nhưng trong mắt con bé cô là tất cả. Tôi lấy cái mỏng và nhẹ ra khỏi túi, là nhật ký. Giao cho Trương Tuệ. Mở ra trang đầu tiên của quyển nhật ký. Ngày mùng 5 tháng 4 hôm nay rất vui. Bạn cùng bàn của tôi Hà Tử Hào tặng một quyển sổ đẹp. Anh ấy vô tình làm rơi quyển sổ xuống đất. Có một chút nước bẩn trên vỏ ngoài. Anh ấy không muốn nữa. Đưa quyển sổ cho tôi. Cuốn sổ này đẹp quá. Sau này nó sẽ là nhật ký của tôi.
Ngày 30 tháng 4, dì của Hà Tử Hào lại mua cho anh quần áo mới. Anh ấy khoe với tôi rằng anh ấy là 500, quần áo của tôi 50 tệ là có thể mua 2 cái. Hơn nữa mùa hè tôi chỉ có 2 bộ quần áo. Nếu thời tiết xấu, quần áo không khô, chỉ có thể mặc thêm 1 ngày nữa. Nhưng tôi không ghen tị với anh ấy, bởi vì quần áo của tôi là mẹ tôi mua cho tôi. Chắc hẳn bà ấy rất vất vả khi làm việc bên ngoài để kiếm tiền. Hôm nay ngày mùng 9 tháng 5 tan học, lại thấy cha của Hà Tử Hào đến đón cậu từ trường. Có một người dì trên xe, rất giống mẹ tôi. Nhưng mẹ tôi làm việc bên ngoài, sao lại ở trên xe? Tôi nhớ mẹ tôi. Ngày mùng 1 tháng 6, hôm nay là ngày thiếu nhi. Nửa ngày vào buổi chiều, tôi về nhà, nhưng bố và bà đều không có ở đây. Họ đi uống rượu cưới và quên mất tôi. Ngày hôm sau mới về, tôi ngủ ở hành lang cả đêm. Ngày hôm sau tỉnh lại vừa mệt vừa đói, nhưng tôi không dám nói với bố rằng tôi không thể bị bệnh. Ngày 20 tháng 6, Hà Tử Hào cho tôi rất nhiều đồ ăn nhẹ. Anh ấy nói tất cả đều là đồ ăn nhẹ nhập khẩu mà dì anh ấy mua cho anh ấy. Tự mình không ăn hết đều hết hạn rồi. Mùi vị hơi lạ, nhưng vẫn rất ngon. Ngày mùng 7 tháng 9, hôm nay là ngày hạnh phúc nhất đời tôi. Một người mẹ đến thăm tôi. Buổi sáng mẹ đưa tôi đến công viên chơi xích đu, đã quay cho tôi rất nhiều video, không thể tự đu một mình. Hôm nay có mẹ, tôi bay cao quá. Mẹ còn đưa tôi đi mua quần áo. Tôi nói với mẹ tôi có 2 bộ quần áo. Đủ rồi. Tôi thực sự cố ý nói vậy. Tôi biết mẹ nhất định sẽ mua đồ cho tôi. Hôm qua tôi đã hứa với bạn học nói muốn mang xoài đến trường. Tôi không dám chủ động nhờ mẹ mua xoài cho tôi sợ bà ấy không vui, cho nên mới nói như vậy. Sau đó, mẹ của Nhiên hỏi tôi, còn muốn ăn gì không? Nghe được câu nói này tôi vui mừng muốn nhảy lên. Tôi nhanh chóng nói với mẹ là tôi muốn ăn xoài. Tôi đúng là một tiểu quỷ thông minh. Mẹ tôi đưa tôi đi mua xoài. Nhưng tôi không muốn mẹ tôi tiêu nhiều tiền mua xoài giảm giá. Về đến nhà, tôi nhét chúng vào một cặp sách. Đợi đến khi đi học tôi sẽ đi. Khi chia cho bạn học, mỗi người 1 cái, còn 2 cái. Một cho bố, một cho bà. Khi lớn lên tôi nhất định phải kiếm thật nhiều tiền, để mẹ không phải ra ngoài làm việc nữa. Có thể ở bên tôi mỗi ngày. Đọc xong toàn bộ nhật ký, toàn bộ hình như sụp đổ. Lâm Huyền Đình cả đời này bố không thương, bà nội không yêu, con bé dễ dàng hài lòng, chỉ cần một chút ngọt ngào, có thể lấp đầy trái tim nó. Cô là người đã cho nó một chút ngọt ngào, cũng là người thân thiết nhất của nó trên đời này. Sau khi con bé chết, nếu như ngay cả cho nó một cái công lý cũng không làm được, vậy tại sao lại chọn sinh ra nó? Trương Tuệ tâm trạng suy sụp, khóc rách lòng. Con gái tôi. Xin lỗi con. Tôi chốt tiệt. Cuối cùng nguyện ý mở miệng nói ra chân tướng cuối cùng. Hôm đó tôi đi tìm Lý Quốc Phú ly hôn, hắn và mẹ không đồng ý. Tôi nghĩ điều này sẽ khiến họ không thể ngẩng đầu lên. Cho đến khi tôi nói tôi không muốn một xu nào và trả cho họ 100.000 tiền cấp dưỡng, hắn mới động lòng. Làm sao biết sau khi nhận tiền, anh ta lại đổi ý nói muốn 200.000. Tôi không giận, làm nhục anh ta rồi rời đi. Chỉ có chút hứa hẹn này đều không thể so sánh được. Lý Quốc Phú không nổi giận, lao thẳng vào người tôi và đánh tôi. Nhưng không lâu, tôi bỗng nhiên nghe thấy tiếng hét của con gái tôi. Mẹ, con sợ. Nhưng Lý Quốc Phú đã đỏ mắt rồi. Khi chúng tôi để ý đến con gái không còn thở, nhưng là bị Lý Quốc Phú sống sợ chết. Tôi run lên vì sợ hãi, lấy điện thoại ra chuẩn bị báo cảnh sát. Lý Quốc Phú nhìn thi thể trước mắt, mới biết mình đã gặp rắc rối lớn. Hắn cướp điện thoại của tôi, cúi xuống cầu xin tôi đừng gọi cảnh sát, nói nếu cô không gọi cảnh sát, tôi sẽ không bao giờ quấy rầy cô nữa, lập tức đồng ý ly hôn với cô. Lúc đó tôi rất bối rối, không biết phải làm gì. Hắn thấy tôi do dự, không phải tốt hơn là nói với tôi rằng đã chết sao? Có bị phát hiện không? Tất cả những bất hạnh của chúng tôi đều là có hắn mới bắt đầu. Giờ con bé đi rồi, tốt cho tất cả chúng ta, phải không? Lúc đó tôi bị ám ảnh, thật sự không chọn báo cảnh sát. Tôi thừa nhận tôi ích kỷ, tất cả những gì tôi nghĩ là con bé đã ra đi, mọi mâu thuẫn đều biến mất ngay lập tức. Mọi chuyện ổn rồi. Lý Quốc Phú cũng có tay cầm trong tay tôi. Hắn không dám làm phiền tôi có thể bắt đầu một cuộc sống hoàn toàn mới. Nhưng bây giờ thi thể đang ở đây, cảnh sát kiểm tra vẫn sẽ bị phát hiện. Tôi đã cho anh ta một ý tưởng, mẹ anh ấy bị mất trí nhớ không liên tục, để mẹ anh ấy nhận tội là thích hợp nhất. Mẹ hắn cũng không chút do dự mà đồng ý. Tôi đặt trong điện thoại video con gái chơi đu quay buổi sáng, đặt nó vào điện thoại của anh ta, nói với anh ta đã đưa con gái tôi lên xích đu ở khu phố. Bắt đầu phát lại video, chờ cho đến khi ai đó nhìn thấy trước khi dừng video. Đừng bao giờ dừng lại, cho đến khi cảnh sát đến, chờ cảnh sát hỏi. Giả vờ như bị mất trí nhớ, không nhớ gì cả, chẳng bao lâu nữa sẽ được thả ra. Kết thúc. Tất cả chúng ta đều có thể được tái sinh, cứ coi như hắn chưa từng tới, không có gì xảy ra cả. Đó là toàn bộ sự thật. Trương Tuệ nói xong không ngừng tự tát vào mặt mình. Ngay sau khi Trương Tuệ thú nhận, Lý Quốc Phú cũng thừa nhận tội ác của mình. Bà nội của Lý Uyển Đình hình như thật sự điên rồi. Trong trại giam, bà ấy cứ lặp đi lặp lại, lúc đó nếu là con trai thì tốt rồi. Sau khi vụ án của tôi kết thúc, tâm trạng của tất cả nhân viên xử lý vụ án không thể bình tĩnh trong một thời gian dài. Cuộc đời của Lý Uyển Đình như đi trên lớp băng mỏng, sinh ra dường như mang theo nguyên tội. Mọi người đều không thích nó.
Ý của Lý Uyển Đình giống như một khoảnh khắc mọi người đều được giải thoát. Lý Uyển Đình vui vẻ lạc quan, luôn nghĩ rằng dựa vào nỗ lực của bản thân, nhưng cuối cùng không thể chờ đợi mùa xuân của riêng mình.